Không còn cái nịt. Rồi sao nữa? Còn cái nịt. Khoan, cái thằng Vertex nó mới nhóm Vertex nó mới học cái này được 1 năm à? Đâu. Alo, em biết Vertex là nhóm mới thôi chứ em cũng không rõ nữa, nhưng mà em nghĩ 1 năm là đã quá đủ rồi. 1 năm mà ngay từ đầu anh chọn SMC rồi anh học luôn thì 1 năm mà còn cái gì nữa đâu, chưa tính là người ta còn giỏi nữa. Đi rõ Anh thấy cả thế giới, cả thế giới xem tan bị SL như kiểu là như kiểu AU là đúng một không? cái, như kiểu là một cái gọi là nhật thực ấy. Chứ còn nó đi những cái deal mà mấy chục giờ hay là trăm giờ thì chắc là nhà mẹ rồi. Nhưng bây giờ phải đợi kiểu tan ăn SL nhiều ấy mới thích, mới thấy khoái, đúng không Hoàng? Dạ đúng rồi, cái kèo AU đó nó hình ngay tại entry luôn á. Entry chỗ đó thì em có 2 thằng bạn vô y chang chỗ đó luôn, nhưng mà nó để SL 2 pip đồ trở lên á thì sống. 64 Còn à? để như Để 64 à? để Có như tan là 264 chết queo à. mà tan để 74 à? Nói chung Tan để là 74 nó về 71 à? dạ, em cũng không nhớ rõ số lắm, nhưng mà em biết là nó hình cũng cũng sâu á, để dồi dồi gần xíu là chết à. AU nó hên nha, còn EU nó lại không test, còn GU thì test chuẩn. Cùng một điểm buy á, cùng một điểm buy lên á. Với một ví dụ Unlon resistance even to the injection models therefore what the difference all of flow wouldn't confirm the trade switch of the Nãy intent đọc cái gì vậy trời? accepts the risk but compare this winning trade so this take note. Và xem anh tan giải trình cái trade fail thôi, mà anh ấy bảo là cũng bình thường nhá. Em cũng đọc rồi. Nói Không chung mấy anh là lát không? Nó không là hiện bình ra cái ảnh thường. được luôn á. Ủa nó bay con gì vậy? AU. Sao nó bay ảo vậy cho ta? Tâm cũng bài điểm đó mà anh. Đọc tiếng Anh đi Bình. Example failed trade. Ủa mà Tâm giờ B chưa? Đâu, Tâm bài điểm đó ăn được đoạn á, xong rồi cái nó lên cái cản Thoát trên đúng nó không? không phá được, cái Tâm thoát xong rồi giờ nó phóng lên luôn. Thoát sớm quá đó, nó hồi lại Phải đoạn xong vững nó phóng tin lên chứ. luôn. Ủa nó hồi lại đoạn nếu mà Tâm không giữ là cũng B. Chắc BE anh. Đúng rồi. Nó B hồi lại rồi, B rồi. ngay chỗ đó, cái nó sideways xong nó phóng lên. Đúng rồi. Nhưng mà Tâm cắt rồi, do nó không phá được cái điểm cấu trúc kìa, cái supply cấu trúc kìa, supply đó cứng mà. Không mà giờ bắt lần 2 thì được. Tại anh không có để ý EU. Em thì view sale còn LGU mình thấy nó xấu sao tới giờ chưa có entry nữa. Con GU giờ tự nhiên nó về BOI cái nó bò nhìn chán vậy. Mới có 9:30 mà từ hồi 9 giờ thị trường giống như là nó đứng yên luôn.
Nó chờ bình nó xong chờ anh Bình like à. Hỏi chạy trọt này gì nó nữa SL nói chuyện. hả? Này nó bị SL hả? Đúng rồi, anh tan bị SL để SL sát quá nó hình kìa. Mùa tưởng ảnh sẽ là một pha ảo diệu rồi chứ. Ôi anh ơi, bây giờ cả thế giới nhìn vào tan nó TP, nó gọi là chuyện quá bình thường rồi. Nó nhìn vào tan ai cũng mong tan FL mà. Chứ Đó còn là nó điều SL thứ hai của năm hả? chứ còn nó TP ảo diệu Chắc thì vậy anh. thì nó làm gì? Nó TP ảo diệu thì vốn dĩ nó sinh ra đã là TP ảo diệu rồi. Chứ nó SL thì mới gọi là vui chứ. Nó bảo là ngay tại đó cái order flow không có được xác nhận. Theo em thấy thì đúng rồi. Chưa được xác nhận. chưa hề có cái flow nào trước đó. Vô đó thì hợp lý đó, nhưng mà risk nó cao hơn bình thường tan đánh. Bình thường tan đánh nó sẽ phải chờ một lần mitigation trước, xong rồi Đây là tan mà. thì ý em nói là ngay tại cái kèo này nó không có đánh giống như những cái lần an toàn trước á. Như Ô, cái con em dạo này Ben dạo này Ben nó không up nữa nhỉ? Hay là Ben nó làm về Ben Discord không biết. Trên không biết Telegram toàn người tan ta không? ra em nghe thằng nào nói gì chứ. Cái đoạn có tăng rồi đúng không? Cái đoạn này mà thằng Nó limit xe M1 luôn đó anh. để coi lại cái điều của nó rồi. Dạ. Ngay chỗ 0.73185 tầm cái OB đó. 0.73. Cuối Á đầu Âu thì vậy. À, Không, lúc nó đó dùng quýt là gì 15 giờ mới test xuống. Nó đánh lúc đó là đúng rồi. GU cũng có một phát đấy. GU buổi Thì sáng đúng rồi anh. GU test chuẩn. Ừ. EU thì test hụt. Em vô cả GU với EU mà EU em hụt mất. GU em lại đặt cái BOI dưới. Thế là xếp Hoàng đặt ở 990 cơ, 50% OB dưới cơ. Xếp Hoàng Con GU hả? GU nó có 2 BOI M1 anh thấy không? có. Thì Em em đặt chọn cái BOI dưới. Em chọn full OB BOI dưới mà em chỗ 1.37972 á. Rồi nó cái râu nó hình về tới 1.37984 nó đi mất rồi. mấy GE tôi nói đừng bị buồn. Thôi vào việc đi mọi người. Mệt quá. việc chạy đi. Đòn có nhớ record không Đòn? Ôi nhạc quen thuộc. Hello everyone, how are we doing? Hope you've all had a lovely weekend and a great start to the week. So just wanted to hop on here again and go through. Câu không? Để anh rút mic ra. Những chỗ nào không for you guys on an những chỗ nào EU không quan trọng short thôi nhá, kệ mẹ nó from nhá. last Friday, I believe.
Obviously, I didn't take this trade myself. I've been busy moving house and stuff, so yeah, I didn't trade last week, but I just want to show you again, you know, same concepts. Obviously, I said I would continue to do these videos week in, week out. And I just want to show you guys, you know, thought process behind it again, and really try and drill into the same logic time after time, because I think it's really important that we've got that kind of systematic approach to somewhat. Ok, đoạn này anh em có phải có cần sắp lại không? To market conditions and, you know, in the moment, being able to focus and adapt. But you do need a formal like plan as such, checklist, nothing crazy, nothing mad, but just something that you can say, right, I've seen this happen hundreds of times, bosh. I know a lot of you also have been asking about like how to back test, or how should I back test. What kind of works for me, a lot of the Phantom team was obviously doing like hindsight case studies first, you know, so getting like the 4 hour, getting the 15, getting the 1 key entry, you know, and putting that picture and just doing like sort of 50 of those, doing an end of day markup every day without fail on EU, you know, sort of showing what happened, why it happened, you know, seeing the same thing in a repetitive process, it starts to stick in your subconscious. And then obviously you know, we'll see that in the live market. You know, for me personally, I always found that back testing solely like bar replay, it never kind of gelled with me. I found that, you know, I as a quote, I always kind of I can't remember where I heard it from, but I always said it to myself, and you can either be a professional back tester or a professional trader. And I think it's very easy when you're back testing, you know, to be smashing out 100, 200 R in a week and like, yeah, man, smashing it. You go live and you kind of crumble. And I think that's because back testing doesn't truly like replicate live market conditions, right? You don't have to wait. So you've got no patience, right? Because you can just click a button. You don't have to anticipate maybe a sweep. You don't have to anticipate price getting to that point, and you remaining focused when you're waiting for your chock and your flip and whatever else, right? So not only that, you've got no attachment. There's no money on the line when you're back testing. You kind of know what's coming. You're probably not always true to yourself. I know a few of you, I've been there, I'll admit to it. You might take a hit and go, I wouldn't have done that. Oh, that's all right, I'll move it. You know, unfortunately in live markets, we can't do that. So I always found back testing was great, and then you go to live market and I struggled. So, you know, for me, I was kind of, I say for me, most of us, you know, we do markups, we did hindsight testing, and then what I found really helped was sort of putting £100 in a live account after I'd gathered data and gathered case studies and markups, and after I had built an edge of some sort, and then went into a live market and basically traded with £100 account. So there was some money value there. There was the whole essence of having to wait and be patient for the setups. And it starts to install, you know, true habits that you as a trader, where you know the moves aren't going to come straight away. Sometimes you've got to wait, you know, a couple of hours or even a day for the setup to get there. You know, today is a great example. I was here for London, nothing set up. I went away for London lull. There was a trade. I missed it. Old me would have been very like, oh mate, you're an idiot. You left your screen. What are you doing? You know, the new. Ok, thì thằng này một tuần trước là nó không trade nhá, tại vì nó chuyển nhà. Thằng này nó chuyển nhà thì nó sẽ vẫn trade như cái setup đầu tiên, như cái setup đầu tiên của nó rồi nhá, là cái form vào lệnh của nó ấy, thì sẽ vẫn là như cũ. Và nó có rất là nhiều người hỏi nó ở trong cái group ấy, cái group chat của chúng nó ấy, thì hỏi thằng này là cái cách mà để backtest, cái cách mà để mà nâng trình lên đấy, nâng trình lên để đánh forex thì là như thế nào. Thì nó cũng bảo luôn là cái lúc mà backtest ấy thì mình sẽ không phải đợi chờ, nên là mình sẽ không có cái sự kiên nhẫn ở trong cái thị trường. Thứ hai nữa là lúc mà backtest ấy thì không có mất tiền, mình không có bỏ tiền vào, không có phải chờ đợi, không có kiên nhẫn, không có bất cứ một cái cảm giác nào khi mà backtest ấy. Thì cái lời khuyên của thằng này là sẽ làm cho 100 bảng Anh vào trong cái trade thật, và để đợi cái setup đấy, thì có thể
có thể đợi khoảng tầm từ 2 đến 3 tiếng, hoặc nó có thể là 1 ngày hoặc 2 ngày. Thì khi mà đánh với cái tài khoản nhỏ ấy là 100 bảng ấy, thì mình sẽ luyện được cái tính kiên nhẫn này, rồi là biết được những cái những cái mà hiệu quả ấy, ở đằng sau cái phương pháp mà thằng ấy đang theo đuổi, hoặc là ai theo đuổi. Thì cái lời khuyên của nó là backtest dùng bằng cái tài khoản thật để mà múc, chứ không phải là backtest ở trên TradingView. Đấy, vì là không có kiên nhẫn đấy, vì mình không phải chờ đợi. Lúc mà backtest ở trên TradingView thì không phải chờ đợi gì cả, không có mà sự kiểu như kiểu trade tài khoản thật ấy, thì cứ để một tài khoản nhỏ thôi để mà trade. Thì cái phương pháp này ấy thì giúp nó cải thiện được cái skill của nó trong lúc trade. Vì khi mà trade ổn định rồi thì nó sẽ nâng dần cái vốn của lên. Đấy, đến thằng Tây nó bảo vậy ấy. Ok, thì bây giờ là cái này là tại vì tuần trước nó không trade đúng không? Tuần trước nó chuyển nhà đúng không? Nó nói tuần trước chuyển nhà nó không trade. Thì bây giờ nó đang ở trong phiên Âu, mới mở đầu của phiên Âu, thì chưa hề có một cái setup nào cả. Thì nó sẽ phải chờ cái setup của nó xuất hiện. Thì nó có thể 3 đến 4 tiếng sau thì cái setup mà nó mong muốn ấy, thì mới bắt đầu xuất hiện. Nên là những anh em nào mới ấy, thì cứ trade với cái tài khoản nhỏ nhưng mà tài khoản thật, là cứ múc khoảng 50 hoặc 100 đô vào mà múc. Đấy, thôi anh nó chạy mà. Proved Albert, who's kind of like on this journey of self-development and growth. I'm not bothered. I couldn't care less. There'll be a trade tomorrow. There'll be a trade Wednesday. Like, when you understand that there's trades every day, and you only need a very small percentage of those trades to be consistent and to achieve funding and funding goals, like I always bang on about 10-15%, like you'll understand that the edge that we have in front of us here and the methods we have and how far we've all come. Like look at your journey, all of you, right? And these are things that I do. Look at your journey and look at how far you've actually come and where you are now and your understanding of the market, and just sort of smile about it, man, because it's incredible. Like, we have to always remain humble, and I'm massively grateful like for the position that I'm in. And obviously we all at Phantom want to help you guys get to that level where you can trade a couple of days a month, for instance. You might love trading so much you want to trade every day, and there's nothing wrong with that. The reason we're banging on so much about just focus on getting 10% a month consistently is because I've had a lot of conversations lately with people, and I don't think they realized how much 10% is on an FTMO, even with one account. When you compare it to a job and what a job would pay you, and what you actually work out what you have to do in that job to earn that kind of money, there isn't many jobs out there that give you that. You're talking about on a 70k FTMO, 10% after split, it's 1,900 GBP. Not many jobs pay that. In England, that's what some doctors are on, like, and big jobs. You're getting that from clicking a few buttons, being anywhere in the world, just chilling in your dressing gown, in your boxers, or in your underwear, or your silk pajamas if you're a woman. Whatever it is that you want to chill out in, you can make that kind of money doing that. These guys are out there saving people's lives and whatnot. You don't have that responsibility. So I think it's really crucial, and I will always bang on about this because it changed my perception on everything in trading. Was assuring that, like, why am I doing this? What for? And comparing it to reality. Like, everyone sees in Insta and that, and this whole guru FX crap of, oh, look at me, I've got a Lambo. Look at me, I've got a Rolex. Look at me, I've got a helicopter. Yes, sick, mate, but you're not doing it for that. There can't be many of you there that are generally saying you want a Lambo, you want a helicopter. Like, materialistic crap and getting society's, like, recognition and giving you that validation, that's not what it's about. It's a business, and like any business, it takes time, and you have to be realistic. All of a sudden you get 4 FTMOs, that's £4,900. You're now talking about nearly 20 grand. Like, that's serious wedge. Like, the Prime Minister earns about 150k a year. All right, you don't do a lot, but he's still in charge of a country. You're going to be earning like what, 240 a year just doing that. Who earns 240 grand a year? You don't. So
you know, this is why I'm so passionate about it, because I can trade a couple of days a month and be like, see you next month, you know, or trade my personal as and when I feel and enjoy my time and enjoy my life. There's no reason why you can't do the same, you know? So please, like, just remember that. So going back to the back testing, I know I went on a bit of a tangent, but I know a lot of you have asked me to do a lot more like mindset stuff and a lot more focus on my journey and stuff. That's obviously why I set up the YouTube as well, and I'm going to get around to doing that and the podcasts. So please, you know, bear with me. I appreciate, you know, I did say I'd do one and I haven't, but I've been crazy busy knowing that obviously moving, it came up quicker than I thought. So yeah, appreciate that. I will get to work with that, but I want to kind of throw a little bit of that in these. You know, I don't want them just to become some boring recap that you're like, oh, this is boring, it's the same crap. I want to try and, you know, add little bits of nuggets each time, trade related, technical wise, and just general mindset and things that have helped me. And I also want to try and hit home with a lot of you guys, like truly, why are you trading and what is it to you? I probably just took sort of 6-7 minutes of your life up. You're never getting that back, so I apologize. But at the same time, please take on board those things that I've said, because they've helped me massively, man. Okay, and, you know, I remember the days where I used to earn sort of 15, 2,000 pound a month working. Ok, thì thằng này nó nói về cái cuộc hành trình nhá, cuộc hành trình của thằng này đến với trade. Thì anh em đến trade đúng không? Cũng chỉ vì kiếm tiền đúng không? Vì kiếm tiền thì anh em phải đặt ra được cái mục tiêu của bản thân là tại vì rất là nhiều người đến với cái trading này thì muốn kiếm tiền nhanh đúng không? Muốn kiếm tiền nhanh, rồi là muốn mua Lambo đúng không? Muốn mua helicopter là phản lực trực thăng phản lực đúng không? Thì hoặc là mua đồng hồ đúng không? Phải mua Rolex để dùng. Thì xung quanh mình ấy thì có rất là nhiều người giàu, rất là nhiều người mà thành công ở trong cái mở công ty riêng ấy, mở công ty riêng ấy, về business ấy, thì rất là nhiều người khoe là mình có Lambo, mình có phản lực, rồi là mình có đồng hồ xịn, rồi là những cái kiểu đồ dùng đắt đỏ ấy, hàng hiệu ấy. Thì mình phải nhìn lại cái bản thân của mình ấy, là khi mà đến với trade này thì hãy phải cố gắng làm sao mà lãi đều đặn, phải nghĩ là 10% một tháng là lãi đều đặn. Và khi mà trade mà ổn định rồi thì đăng ký FTMO. Thì ở nước Anh của nó ấy, thì cứ kiểu như là 100.000 của cái quỹ FTMO, hoặc là 50.000 hoặc 40.000 của quỹ FTMO ấy, thì 10% một tháng là đã từ 4.000 cho đến 10.000, trừ đi tiền của FTMO ấy, thì khoảng 4.000 cho đến 7.000 một tháng. Thì ở nước Anh ấy không có nhiều công việc trả cái mức lương cao như thế đâu. Ngay đến cả nhiều người học đại học ra rồi ấy, học xong rồi ấy, ra cũng không có kiếm được từng ấy tiền, Thì anh em đến với cả trade này thì phải biết là cái mục tiêu là phải là lợi nhuận đều đặn, rồi là mình backtest cái phương pháp này đúng không, rồi là hướng tới mục tiêu đều đặn là 10% một tháng. Thì nếu mà ai tự tin kiểu trade tốt rồi 10% tháng ấy, thì cứ tự tin mà đăng ký FTMO. Nó có các quỹ là thằng này nó hướng mọi người đến kiểu trade theo kiểu quỹ ấy, và lợi nhuận là 10% tháng. Thì cái lợi ích của cái việc trade là như nào? Lợi ích của việc trade ấy là mình không cần phải trade hàng ngày. Như thằng này nó sẽ không phải trade hàng ngày, nó sẽ chờ những cái lúc mà thời gian rảnh rỗi của nó, rồi là những cái lúc mà thị trường đi đúng với setup của nó thì nó mới trade. Còn lại thì nó có thể trade 1 đến 2 ngày một tháng thôi.
xong rồi còn lại thời gian thì nó dành cho gia đình, dành cho bản thân nó, hoặc là nó làm việc khác, rồi nó có cuộc sống vui vẻ, nó cuộc sống kiểu vui vẻ thôi, không cần phải suốt ngày cắm mặt vào trade ấy, mà không cần phải đi làm, không phải đi làm cho ai cả, hay là không phải có cái áp lực cuộc sống, mà nó thế nên là nó mới đến kiểu trade ấy, kiểu như là được cuộc sống tự do hơn đấy. Thì đấy là cái lời đầu tiên mà nó muốn nói đến là anh em phải học phương pháp và backtest cái phương pháp này khi ổn định, thì hướng tới là lãi ổn định hàng tháng 10% một tháng thôi nhá, 10% hàng tháng đều đặn, thì cuộc sống thay đổi vui vẻ, không phải đi làm thuê nữa, không cần phải mở nhà hàng hay là mở công ty riêng gì cả, mà chỉ việc trade này thôi, xong rồi là còn lại thời gian thì anh em dành cho bản thân, dành cho gia đình. Thì nó nói qua về cái trading này trong vòng 6 phút. Đấy, rồi bây giờ nó mới nói về cái, tại vì setup của Albert ấy, nó nói luôn là setup của nó thì là chỉ có một dạng nữa thôi, chỉ có một cái kiểu mà như mấy cái video recap trước ấy, thì nó sẽ kiểu nhàm chán ấy, nó sẽ kiểu ngày nào cũng xem, ngày nào nó xem mình cũng xem cái recap của nó, cũng một setup như thế thôi, và cũng chỉ vào lệnh như thế thôi, thì nó sẽ bị nhàm chán. Thì nó nói qua về cái công việc với cả cái tại sao nó đến với cả trading này, tại sao nó đưa ra những cái lời khuyên cho anh em mà muốn kiểu tồn tại ở trên thị trường ấy, muốn kiểu lấy cái trading này để mà làm công việc chính, rồi là lấy cái này để mà mình có nhiều thời gian hơn cho gia đình, cho bản thân mình. Thì học và backcheck cái phương pháp của nào mà phù hợp nhất với mình ấy, chứ nó cũng không nói về là phải học nó hay là phải học phantom. Em cứ thấy làm sao mà kiểu ổn định là được, 10% một tháng là ok. Ok anh cho chạy mà. Yeah, weeks is a car mechanic. You know, when I look at what I can do now and what I make and just the general freedom and time, it's night and day, man. So that's why you don't always see me trading every day and chasing QJAR. And it's not to say it's not doable, and it is. And you might say, well, why don't you do it if you can? Being honest with you guys and transparent, I don't want to, nor do I need to. I'm very humble. I'm still very early on my journey, if you like, in the sense of being consistent anyway. And I don't want to rush it. I don't want to, you know, sort of run before I can walk. I just want consistent months, month in, month out, so I can provide for my family. I can stay away from, you know, a job and work for myself and continue doing the things that, you know, a normal job doesn't allow you to do. So yeah, and if I can share anything and it helps you guys, then that's all good. Anyway, ok dừng nghe em Dịch luôn này nhá. Right, so I want to go over Friday. Obviously with dừng VU, right? thì cái đoạn này nó cũng nói tiếp về kiểu cái cũng chưa nói về trade nhá, cái này nó cũng chỉ nói về cái cuộc sống hàng ngày của nó. Thì nó là thằng mechanic, thợ máy à, thợ máy kiểu như Hoàng ấy, kiểu kỹ sư ấy, mechanic, kiểu thợ máy, nói chung là công việc của nó là làm về kỹ thuật. Thì nó cũng học xong rồi, nó cũng học xong, và nó bây giờ nó trước khi mà muốn, nó nói luôn đấy, trước khi mà muốn chạy ấy thì mình không nên gấp gáp, mình không nên gấp gáp để mà chạy thật là nhanh, hoặc là để mà chạy trước khi chạy thì mình phải đi, mình phải biết đi, mình không nên gấp gáp quá. Và mà khi mà mình ok rồi ấy, khi mà mình hiểu rõ về phương pháp rồi, thì mình chỉ cần trade như thằng này, như nó trade chỉ cũng 1 đến 2 ngày trong vòng 1 tháng thôi, còn lại thời gian thì nó vẫn làm những công việc bình thường, đi chơi với cả gia đình, dành thời gian cho gia đình với cả bản thân nó, thì cũng không cần phải gấp gáp gì cả. Đúng, nó nói cũng đúng rồi, là nó không muốn là nó phải chạy khi mà nó chưa biết đi, là kiểu cứ nạp vào tài khoản nhỏ thôi, rồi anh em trade, đến bao giờ mà ổn định rồi thì hẵng tăng vốn lên, hoặc là đi đăng ký quỹ như nó bây giờ. Ok, thì đấy là cái sơ qua về cái tại vì nhiều người hỏi nó là về cái phương pháp, rồi làm về cái
mindset của nó, là cái cách vào lệnh, hoặc là cái cái phong cách trade của nó, thì nó có nói sơ qua về là như thế, là cho những cái anh em mới, hoặc là những anh em nào muốn lâu rồi mà vẫn còn hơi lạc lối tí vào, thì bây giờ nó nói lại là cứ trade tài khoản nhỏ thôi, rồi bắt đầu ổn định thì sẽ trade tài khoản lớn, và nhắm đến nhắm đến là cứ mục tiêu là 10% một tháng, nhưng mà phải ổn định để có nhiều thời gian hơn, không cần phải đi làm thuê nữa, không cần phải đi làm công ty nữa. Đấy, thế thôi. Ok, anh cho nó chạy mà. We basically, it's been quite an interesting couple of days, to be honest, or week, should I say. So we had this situation last week where NFP basically took out this external range liquidity, right? And we never closed above. And then from that, we got consistent lower highs, and we got a bearish M15 shock followed by a swing break, and we started to see that sort of pullback kick in, right? And you know, at the time we're looking at these 4-hour levels that we expect to see you know, a reaction from, and essentially a continuation of 4-hour EOF. Now at the same time, you know, you do have to look at this as a supply starting to kind of take control. We're wiping out demand levels. Obviously we've come into this H4 and we're expecting EOF now to continue. So, you know, if you've got in here, you've got every right or intention to hold this, to start taking out these highs. But what we also have to remember is we've still got this as our barrier, this 4-hour supply, which until we get through this, we don't know we're truly, you know, going. So if you're in longs, this is a level where I'd be looking to get out and take, or take some partials or pay yourself. You know, I know many of you might, I know I hold it to that high, that's all good. For me, I'm all about getting paid. I'll be lying if I said I didn't do this to my money, because I do enjoy it and I love the process, but I want to get paid. I've got mouths to feed. I'm not going to try and, you know, swing my dick about on Instagram with constantly trying to catch mad R trades. I would rather just get paid and do something else. So I'd happily get out here, right? Now, I want to mark this 4-hour level out. So if we mark this here. Cái khúc này là khúc 4 giờ của con EU. Ok, thì khúc này thì là cái tuần này thì tức là kiểu nó chạy nhanh ấy. Tuần này là tuần trước ấy, cái này là 13 tháng 9 thôi, 13 tháng 9 thì là tuần vừa rồi ấy, hay tuần này đấy, thì 13 tháng 9 ấy, thì nhìn vào chart của con EU khung 4 giờ này thì thấy là một cái trend tăng, đúng không? Một cái trend tăng rất là mạnh, và cái dâu nến cao nhất của H4 kia thì vừa mới liếm thanh khoản của cái OB của H4 bên kia, hoặc chạm vào cái supply của cao nhất của H4 ấy. Thì bây giờ khi mà nó quay lại cái H4 trend đang giảm nhá, trend cái con sóng này là con sóng pullback nhá, pullback về tới OB của H4, thì nó có phản ứng, nó rút dâu rất là nhiều lần, nó có phản ứng của cái demand của H4 này. Thì nếu mà anh em nào mà buy thì cái target mà gần nhất ấy là supply của H4, là cái chỗ mà nó đang ngoạch này. Đấy, cái chỗ nó đang ngoạch này thì là cái TP kiểu an toàn nhất, hoặc là anh em có thể gồng xa hơn, nhưng mà nên nhớ là sẽ phải chốt lãi từng phần để mà trả tiền cho bản thân mình ấy, là kiểu mình trade rồi thì mình gồng lên đấy, thì là mình cũng đâu biết là demand nó sẽ tiếp tục để nó chiến thắng được cái supply ở trên kia đâu, hoặc là supply ở trên kia nó sẽ đi xuống để mà nó liếm mất demand ở bên dưới đâu, thì lên cái demand lên cái supply của nếu mà mình buy nhá, ví dụ mà mình buy thì cái supply của H4 trên kia thì mình nên chốt lãi từng phần, hoặc là chốt luôn đi, bởi vì đây là cái TP an toàn rồi. Thì như thằng này thì nó cũng vào buy, và lên trên đấy nó cũng chốt lãi theo từng phần. Thì kiểu lúc mà trade ấy, thì anh em nên nhớ phải kiểu chốt lãi từng phần đấy, để mà trả cho cái lương, kiểu như cái lương cơ bản đấy, lương cơ bản của bản thân.
sau đó thì còn lại thì để mà gồng. Tại vì lúc ấy thì mình kiểu không còn tâm lý nữa rồi, tâm lý gì nữa, khi mà mình có tiền rồi nhá, mình hút được rồi, xong rồi là mình rời về về BE break even, là mình không lỗ mà mình đã hút được một phần rồi, là cái phần đấy đủ để trang trải cuộc sống của anh em rồi, thì mình đâu còn tâm lý gì nữa đâu, đúng không? Ok, anh cho chạy tiếp đi. This does just slightly trade above this, so something in this wick, and we can go and check out. We can go and check out what this hits. Also, if we just go on the daily quickly, we can see how we traded above this high. This one trades at 9087. This one trades at 9091. So four above this high, and then we start to see this pullback. Right now, one thing to note is usually when you're playing like daily to daily, 4 hour to 4 hour, 15 to 15, the next real level that you might see a reaction would be a daily zone. Right now, for me, we've got this daily zone here, which is where I expect we could reach. So when we compare that to the 4 hour again, yes, we'll have to start taking out 4 hour lows, and we'll start taking out, you know, more sort of internal range liquidity. Right now, with demand, if demand keeps on failing, you know, supply is in control, there's no point trying to only buy this. We need to also get ourselves positioned on the other side of the market, right? So it goes back to that whole have a bias in the sense of what's the trend, bullish or bearish, but whether you're buying or selling, you need to kind of be neutral. You need to be able to adapt to, right, I need to look for shorts, right, I need to look for longs, vice versa, right? So on Friday, I marked out, let me just get rid of this 4 hour because it's pretty hench. Obviously, you can see in this 4 hour, we had this M15 level. So let me get rid of this and I'll go through the thought process of this. So obviously, when I spoke about the NFP up here, obviously, this was what wicked the 4 hour highs. And then we started to take out lows. We started to have, you know, breaks of structure, and we started to have these lower highs, right? Which price was just holding. Now, as you can see, every single lower high is respected, right? So all these levels here are shorts, right? These are all short opportunities, okay? And then here again, have another one, here again, right? And then this one never got mitigated. And I know the other day, some of you guys caught this off the doji, which fair play to you. I was waiting for this exact supply level, which I've got marked. It didn't get hit, and I sort of saw this as last high, which if we were to continue bearish, we would see a reaction from, kind of classing it as the extreme of this order flow. This for me would be the disruption of order flow, which would then give us that bullish incentive that we truly are going bullish off of this. Now, you know, of course, we did have a change of character here, bullish, and I know a few of you caught this long down here, which was very nice. And you have every right to target this high because this high failed to take out this low. Therefore, this is weak. So, you know, getting in long here, you can, at minimum, you should be really targeting this high, but ultimately this, and this is where you can look for a hedge, because we've come back into that 4 hour supply that we spoke about. We've refined it to an M15 as the extreme. And now we're essentially going, right, well, if we get a reaction here, we can quite happily look for shorts. Now, ok, yes, dừng nghe at this dịch point chưa? in time, Nghe em gì cơ? Thì đây là cái trend đúng không? Đây là cái trend của con AU này. Ok, thì nó mát vào thứ sáu tuần trước. Thì bắt đầu mình thấy cái sự phá vỡ của khung lớn, và tiếp theo thì cái thị trường cái chart của con EU này thì bắt đầu nó lại tiếp tục tạo đỉnh thấp hơn, đáy thấp hơn, và nó sẽ cái đoạn mà anh quay lại cái chart một tí, em chỉ cho. Alo anh. Mới xin đi toilet rồi giờ kêu quay lại sao quay? Thế thôi, thế vậy đợi. Nói chung là cái trend này thì vẫn đang là từ thứ sáu ấy thì bắt đầu nó có sự phá vỡ đi xuống dưới, là kết thúc con sóng tăng, nhưng mà chưa hình thành con sóng giảm, đúng không? Là mới post một lần thôi là nó đã xác nhận, nó mới xác nhận là con sóng giảm, con sóng tăng nó đã bị chững lại, và nó tiếp tục tạo đáy
đỉnh thấp hơn, đáy thấp hơn thì là tiếp tục cho một con sóng giảm tiếp. Con sóng giảm tiếp thì cái chỗ mà nó vẽ đường đo đỏ kìa, anh em nhìn này, là cái OB của H1 hay là H4 gì ấy, H4, chỗ đấy là chắc của H4 thì bắt đầu vào khung nhỏ hơn là khung 15, khung nhỏ hơn là khung 1 giờ, khung 15 phút thì ở chỗ đấy anh em nhìn thấy cái OB nó vẽ nhá, là nó có sự phá vỡ này, nó có sự phá vỡ và nó để lại cái OB của H1 ở bên dưới thì rất là nhiều người vào buy, đúng không? Nhiều người vào buy bởi vì cái đỉnh của đỉnh đây nhá, là anh em nhìn vào màn hình này, là cái đỉnh ở giữa, cái đỉnh mà nó vẽ đường đo đỏ kìa thì nó bị thất bại, nó bị thất bại trong cái việc mà khi mà gặp demand ấy thì nó bị thất bại, nó không tạo được đáy thấp hơn thì rất là nhiều người vào buy ở đấy. Và TB ở đâu? Có thể TB ở trên cái OB mà nó vừa thất bại ấy, là vì giá đến đấy thì nó sẽ phản ứng, hoặc là nó sẽ tiếp tục nó đi xuống, hoặc là mà nó quay lại đúng không? Nó sẽ phản ứng ở trên cái OB đấy. Còn cái TP mà anh em hướng tới ấy, là cái TP mà nó bảo là có thể hướng tới mà kiểu an toàn đấy, sẽ là cái TP mà ở trên H4 kìa, rồi nó refine ra là 15 phút, bởi vì cái supply ở trên đấy nó chưa được mitigation thì giá sẽ phải quay về lại cái OB trên đấy, rồi nó mới có khả năng đảo chiều. Ở khúc này anh em hiểu không? Có ông nào không hiểu không? Đấy là em dịch lại là như thế. Rồi, đang live đi vệ sinh rồi. Thì hôm đấy nhiều người buy theo khu này mà, nhiều người buy, hôm ấy nhiều người buy lên thì TP lên trên cái đỉnh trên kia, hoặc là cái OB của M15 mà nó chưa được mitigation lại thì TP lên trên đấy sẽ là một TP hợp lý. Thôi anh ơi, tiếp tục chạy đi, không hỏi rồi, tiếp tục chạy anh em. You would like to see the M15 go bearish somewhat because you are against M15 trend. But again, it's that whole thing about if there's a level that you like, because what you have to remember, right, is it's your capital that you're trading, okay? So yes, we have these set rules, but this is what goes back to that time of when you're in the moment, there will be times, I'm not saying you should always break your rules, right? Because that's a bad habit. And this isn't something I'm saying we're breaking, but seeing that M15 extreme and being so kind of like content on wanting it and wanting it for a few days, I'm happy to play a 1M out of that, because for me it's such a valid level. If we're going to continue bearish from there, if we're going to continue bearish, it should be from there. If not, we're going bullish, that's fine, I'll look for longs. But my overall bias is that I still believe that we're heading down to these lower levels and to this daily zone down here, and then we might see something like this and start continuing that bullish trend. But on a larger scale, right, we can say that, you know, we've basically mitigated this level here. Yes, we've had a push, we took out this minor bit of structure here on the daily, we've failed to truly take out the swing. We could now see this whole level fail because essentially it becomes a weak low, and we could do something like this, right? I still believe we're going up, but my kind of narrative is that we're likely going to come and hit this, and then we are going to maybe see higher prices. So I'm saying to myself, right, you know, if my alert goes off here, I'm happy to take a trade. I will happily take a short, but I'm mindful of where we are in the leg, so I might target you know, demand levels down here. I like this one here, I think this was in my forecast. So I would mark that level out there as a level that if I'm getting in the short, this is probably a level I want to look to maybe take some partials and go from there, right? So ok, dừng đi, em giải thích, em dịch cho. Thì cái con sóng này ấy, anh quay lại khung D đi, anh quay lại khung D đi. Anh quay lại khung D của nó, quay lại một tí rồi. Đấy, khung này khung D của nó. Thì
trong trường hợp này thì rất là nhiều góc nhìn, đúng không? Sẽ có kiểu nó nhìn theo một góc nhìn kiểu đa chiều ấy, là có thể cái đáy của khung D mới tạo gần nhất này, thì là nó đã mitigation cái đáy ở bên trái nhá. Anh em nhìn cái đáy ở bên trái nhá, là cái đáy mới tạo ở bên phải này, nó đã mitigation cái đáy của bên trái, và nó có cái sự phá vỡ nhỏ của khung D, nhưng mà bị thất bại để mà phá cái swing point của khung D, thì rất có thể là giá sẽ tiếp tục đi lên, nhưng mà nó sẽ cái idea của thằng Albert này thì là giá sẽ phải quay lại cái OB của khung D, nó mới vừa VX kìa, để mà tiếp tục cho một con sóng tăng của khung D, hoặc là giá sẽ phải tiếp tục đâm thủng qua cái OB của khung D kia và tiếp tục một con sóng giảm lớn. Vậy thì bây giờ làm sao? Bây giờ thì là anh em có hai cách, đúng không? Hai cách, một là buy lên hoặc là sell xuống. Thì thằng này nó sẽ vào khung 15 phút. Bây giờ anh tiến quay lại khung 15 phút cho em xem. Ok, thì cái khúc này ở bên trái của anh em nhìn nhá, là cái OB mà nó chưa được mitigation, đúng không? Chưa được mitigation thì nó sẽ sell con EU ở đây khi mà có setup của nó sẽ sell xuống. Còn TB về đâu? TB của nó thì nó sẽ TB an toàn nhất là về cái OB 15 phút tăng của con sóng đẩy tăng này. Còn nếu nhá, là có nghĩa là nó cái idea của nó ấy, cái idea của thằng Albert nhá, để em tóm gọn này là nó sẽ sell xuống. Nó muốn sell xuống từ OB 15 phút này, nó sẽ sell xuống, và TB của nó là cái TB đối nghịch của cái 15, cũng trong con sóng 15 phút này, là cái TB tăng của con sóng 15 phút này nhá, và nó sẽ bay ngược lại lên. Đấy là cái idea của thằng này. Ở đây anh em hiểu chưa? Là ở đây nó sẽ sell xuống. Còn nếu mà phá được cái supply này luôn, thì nó ok, nó sẽ không sell xuống nữa, mà nó chỉ bay lên thôi. Nó sẽ chỉ bay lên nếu mà cái supply này bị fail, cái supply này nó bị thất bại để mà đẩy giá đi xuống, thì nó ok, nó sẽ không bay ở dưới nữa, mà nó sẽ kiếm một setup khác. Còn bây giờ là biểu đồ nó đang ở khúc này nhá, thì nó sẽ cái idea của nó là nó sẽ sell xuống tới cái OB ở bên dưới kia, và nó đợi setup để nó bay ngược lên trên, là sell rồi buy ấy. Ở đây là anh em ok mà, đúng không? Là vì mình đâu có buy ở trên này, mình sẽ không buy ở trên này nữa, mình sẽ buy ở bên dưới. Nếu mà nó phá này thì ok, nó sẽ tìm setup một setup khác. Còn nó khi mà giá chạm vào đây thì nó không có buy nữa, đúng không? Là nó không buy ở trên vùng supply của khung chưa được mitigation. Ok chưa anh em? Ủa, vậy thôi chạy đi chứ chạy đi chứ anh ơi. And go from there, right? So if I go to the 1M, because price is tapped in. Now we just want to look for the entry model, right? We want to see if we get our chop, we get our flip, we get our liquidation, mitigation, and basically smash the granny, right? If we don't, then we don't trade. So ok, dừng đoạn này đi. Em gì nhá? Thì khi mà khi anh em setup là làm mường tượng là sẽ sell xuống, đúng không? Nhưng mà không phải là cứ giá đến trên này mà anh em bị sell xuống, thì đấy nó không phải là cái setup của thằng này. Thằng này nó muốn nhìn là cái phải có sự phá vỡ này, phải có vùng flip, vùng giá đảo chiều, hoặc là vùng chop, là vùng chain of character, là vùng thay đổi sóng thay đổi sóng thay đổi hướng đi, thì nó mới trade. Còn nếu mà không có setup như thế thì nó không trade, thế thôi. Là nó không thấy khi mà nó sell khi nào, khi mà con sóng
phải đúng setup của nó là khi mà con sóng giảm nó phải bắt đầu, hoặc là nó được hình thành. Rồi ông nào đấy? Sếp nào đấy? Khi mà sóng được hình thành. Còn nếu mà trend vẫn tăng như này mà không có sự đúng theo cái setup của nó thì nó sẽ không trade. Rất là đơn giản đúng không? Ok anh em. Rồi ông nào đấy? Rồi ông Chiến Trần rồi, ông Chiến Trần rồi. Đi ngủ nhá. Em cũng đi ngủ luôn nhá. Ok chắc ok rồi. Có xong rồi anh Tiến? Em ấy, sếp Chiến tắt mic đi ấy, sếp Chiến ạ. Mọi người đang chờ sếp tắt mic ấy. Ok. Trades at the same high by the looks of it. So 8499, 8499. So I wouldn't currently be looking at, for instance, this is a flip and the first sign of demand failing. I wouldn't then be looking to short here because we haven't had a chop. At the moment, the chop's down here. And I'm pretty disciplined on that. Like if we don't get that chop, then I won't take that trade. You know, it's just something that for me, it keeps me out of a lot, right? And I do miss trades being this strict, and you might be looking at that going, "Cool, man, that's miles away." But what we have to remember, right, is I like a liquidation. Okay, we haven't had a liquidation yet. We've just got equal highs, right? So why am I going to risk my capital taking a short on just the? Ok, thì cái vùng này đang là vùng flip đúng không? Đang ở vùng flip zone. Nhưng mà cái vùng mà thay đổi cấu trúc thị trường ấy thì nó lại nằm ở bên dưới cơ, ở bên dưới của M1 cơ. Thì cũng giống như cái mấy setup trước của nó thôi, là nó phải đợi thanh khoản, nó phải đợi liếm thanh khoản mình mới có các đỉnh bằng nhau thôi thì nó sẽ không trade. Là cái setup của nó rất đơn giản, là liếm thanh khoản, có boss quay lại cái OB đấy và nó trade. Còn nếu mà không đủ những cái điều kiện ở trong cái setup của nó ấy, thì nó không trade. Nó sẽ không bao giờ trade khi mà cái setup đấy không đủ điều kiện của nó. Thế thôi. Là giá đến, dù đến POI mà nó đã chọn, nó có cái ý tưởng nó trade rồi, nhưng mà thị trường mà nó không đi theo cái setup của nó ấy, không đi đúng cái setup của nó thì nó sẽ không trade. Và nó không bao giờ trade khi mà thị trường không tạo được những cái tín hiệu mà nó kiểu như kiểu lúc mà anh em trade ấy, thì thường anh em có một cái checklist ấy, là ok, giá tới POI mình canh, rồi là có điều kiện A, điều kiện B, điều kiện C, điều kiện D gì đấy. Thì như thằng này nó có 3 cái điều kiện thế thôi, là liếm thanh khoản, đợi giá phá vỡ, quay lại vùng OB của nó thì là nó limit. Nhưng mà trước đấy ấy, thì là nó đã có cái plan trade của nó rồi, là nó sẽ sell từ M15 xuống và nó sẽ buy lên. Đấy là cái ý tưởng của nó. Thì nó sẽ đợi, thứ nhất là giá tới cái POI mà nó đã chọn để sell, xuất hiện những cái điều kiện của nó thì nó sell xuống. Và TP ở đâu là nó đã có mường tượng rồi nhá, là nó trong đầu nó đã mường tượng ra là cái TP an thần của nó ở đâu rồi. Là cái setup của đến khúc này ấy, là cái khúc mà quan sát thị trường thôi ấy, chứ không phải là anh em đến đây mà kiểu còn phải hỏi bản thân là ok, đến đây là sell hay là buy, thì không có nhá. Là đến đây ấy là nó đã biết là cái ý tưởng trade của nó là như thế nào rồi, chứ không phải là đến đây mà anh em mới bắt đầu đi tìm kế hoạch rồi là tìm thế nọ thế sai, đúng không? Là không có. Là đến đây là nó đã biết là
đợi cái setup của nó xuất hiện và nó trade, còn nếu không đợi cái setup của nó mà không xuất hiện thì nó không trade. Thế thôi. Ok anh em. Ok anh cho chạy em à. We've had no commitment to the downside on the 1M showing that we're likely to change trend. This could just blow through this level. So I want to see a liquidation first. We've had a mitigation. I want to see it liquidate, right? Then I want to see a chock and flip. Then I'm game on, mate, and I will smash the granny till the cows come home, right? But if we don't do that in that series of events, then I'm not going to take the trade. And you know what? If it sets up from here and it goes and does a bazillion R, I'm coming back the next day, mate, and we'll find something else. Like, you have got to be that way and inclined and mindset when you're trading. You can't be like, oh my god, I missed it, I'm an idiot. You're not. Like, it happens, man. Sometimes, right? And I preach this setup to you guys, like, well, every week now, but I basically say every day, and I still miss some of the setups. I'll stare at it honestly like a zombie sometimes. I'm like, oh, I missed it, shit. But you know what, I've got past that point of sort of flapping and getting the ump. I'm kind of like, well, I'll log it, I'll do an end of day markup, I'll question how I felt in the moment, maybe write down, you know, my feelings and how I felt. But ultimately, I won't dwell on it. I'll move on, because I know that we've got sort of 22 days of trading, and there will be a setup I'm going to hit, and I'm going to make my percentage for the month, and that's all that matters. Ok, đoạn It's này not about em giải thích cho. trying to take 5,000 trades. Thì cũng giống như những cái mà trade trước của nó thôi, những cái ý tưởng trade trước của nó thôi, là khi mà giá đến đây rồi, đúng không? Là nếu mà nó không xuất hiện những cái mà điều kiện của nó thì nó không trade, đúng không? Thì rất là nhiều anh em hay như là đến bản thân mình đi, mình giá đến cái vùng mà mình để canh sell rồi, nhưng mà nhiều lúc thị trường nó đi không cho mình cái setup mà cụ thể để mà mình những cái lý do đủ chính đáng để mà mình vào sell ấy, mà giá bắt đầu nó đi, nó kiểu drop xuống, nó kiểu tụt quần xuống, thì anh em lại thấy là kiểu ủa tại sao mình lại không trade ấy? Ủa tại sao mình lại không sell xuống, hoặc là tại sao mình lại không kiểu nếu mà mình sell nhảy thì mình được bao nhiêu R, bao nhiêu tiền, rồi là tài khoản mình tăng bao nhiêu. Thì không, tại vì thị trường nó vẫn còn đó, đúng không? Thị trường nó vẫn còn đó, thì nếu mà anh em hôm nay không trade, ngày mai anh em quay lại trade, hoặc ngày mốt anh em quay lại trade. Tại vì sao? Tại vì cái trade này là nó đi theo kiểu một thời gian dài, là kiểu đường dài ấy, chứ không phải là ok hôm nay anh em mất mid trade là ngày mai anh em không có kèo. Cứ đúng cái setup của anh em, cứ có một cái checklist của anh em, mà khi mà thị trường chạy đủ đẹp rồi ấy, thì anh em cứ enter vào. Còn nếu mà không chạy đủ đẹp, mà từ giá bây giờ nhá, giá bây giờ nhất là chưa có setup của nó thằng này, không có setup của thằng này, thì nó sẽ không sell xuống. Dù từ giá này mà nó xuống tới cái chỗ mà OP M15 kia mà không đủ setup của nó thì nó sẽ không trade, nó sẽ không bao giờ trade cả. Rồi là nó sẽ quay lại thị trường vào ngày mai, ngày mốt, tuần tới, hoặc là tháng sau. Thì đấy là tùy. Còn khi mà anh em mid trade, đúng không, anh em mid trade thì anh em làm gì? Anh em làm những cái công việc cuộc sống hàng ngày, rồi là quay lại thị trường vào ngày mai của để mà nhìn vào chart, thế thôi. Nói chung là nếu mà không có setup đủ đẹp ấy thì nó sẽ không bao giờ trade nữa, nó sẽ không trade. Đến bao giờ mà đủ đẹp thì nó mới bắt đầu nó trade, thế thôi. Ok anh cho chạy mà. Today, in the hope that I'm going to make 5 million% this month and skin FTMO, or I'm going to turn my £100 account into 20 grand because I've seen it happen. Yeah, it's doable, but that's not really professional, is it? So you need to focus on that professionalism, and you need to focus on that discipline, right? And this is what I'm saying about back testing. Right now in live markets, right, we've got to wait for each of these candles to develop. And what that does is it kind of gets you a little bit like impulsive. You're like, oh, I might hit this because this might go without me. Oh, back testing, I can just do this. Yeah, sweet, right, no, so no chock yet. Yeah, cool. Yeah, all right, sweet, we swept, you know. And then I can kind of fast forward it on if I want. In live markets, that's taken from that initial flip here, it's taken like 12 minutes. I might sound like a lot, but 12 minutes of pure focus to then now be focused for another, I don't know, 10-15 minutes. It's very difficult for your mind to do, right? Amongst maybe being in Discord, in EU, trying to waffle and
and just, you know, focus on what others are doing, or maybe asking what people think about this. You need to be in the zone at this point. It's in your area. You're waiting for that setup. You've built a narrative. Like, it's game on. Okay. So obviously after that, I've now been moving everything a little bit. So we've had our liquidation. So now I'm starting to liquidation, bosh, mitigation, bosh. So can we get shock, right? So we took out this high up here, up, and I want to take out this low. Right, so this high and this high trade at the same, 8499, 8499. So I'm happy that this is taken at the high. Now I want to see it take out the low. I'm also waiting for a flip. So we do have this level of demand. We also have this bad boy down here. So you can either mark out both, wait to see which one gives us the reaction. I want to see a clear reaction. You know, if it looks crap, if it looks messy and there's no real candle printed after that I want to trade from, I just won't trade it. And if it goes, literally I couldn't care less anymore. Like, you've got to be in that mindset. Don't start taking bang average stuff that you think's a flip or not a flip. It should be literally, it should smack you in the face. Like, if it doesn't, then it's not worth taking. You need to just be like, all right, I'll move on. Ok, So, từ như đoạn này em dịch ra. See that, right? So it literally cuts through that. So all right, demand is Ok, thì nếu mà cái lý do đầu tiên, cái lý do như kiểu cái ở đầu video ấy, là nó bảo là tại sao lại anh em lại không nên kiểu tập trung quá vào nhiều backtest ấy. Tại vì từ cái lúc mà giá đến cái POI này rồi, đúng không? Mà để mà cái cây mà liếm thanh khoản kìa, cái cây liếm thanh khoản ở trên đỉnh, hai cái đỉnh vừa rồi của nó ấy, thì mất 12 phút là anh em chỉ nhìn chăm vào chart thôi, nó mất 12 phút rồi. Xong rồi anh em phải đợi đến khoảng tầm đến bản thân nó cũng không biết là bao nhiêu đâu, có thể là 20 phút nữa, có thể là nửa tiếng nữa, hoặc là có thể 1 tiếng nữa thì nó mới đủ điều kiện để mà nó sell xuống, đúng không? Thì khi mà anh em backtest ấy, là anh em sẽ không có cái sự kiên nhẫn ở trong cái setup của mình, mà anh em chỉ tua thôi, chỉ tua nến thôi. Thì vẫn là cái lời khuyên đầu tiên, đúng không? Là nên trade với cái tài khoản nhỏ 100 bảng Anh, đấy, hoặc 100 đô. Rồi anh em vào thực chiến. Khi mà ổn định rồi thì anh em cứ vào trade với cả cái tài khoản nhỏ để thực chiến. Thì ở trong cái chart này là mất 12 phút để mà điều kiện đầu tiên của nó thôi nhá. Là 12 phút là cái cây liếm thanh khoản. Bây giờ còn phải đợi tiếp, nó đợi cái gì ở đây? Nó sẽ đợi là nó có hai cái vùng, một cái vùng flip này, thứ hai là vùng cái OB ở dưới là cái tạo ra sóng tăng ấy, là cái OB tăng kìa, demand ở bên dưới. Thì bây giờ khi mà anh em đợi 12 phút, đúng không? Đợi khoảng 15 phút đi, đợi 15 phút rồi thì mới có cái setup đầu tiên của anh em thôi, mới là cái điều kiện đầu tiên của anh em thôi. Thì nhiều người sẽ không đợi được mà sẽ sell xuống luôn, đúng không? Nhiều người sẽ không đợi được mà sẽ sell xuống luôn. Nhưng mà đấy mới chỉ là điều kiện đầu tiên thôi nhá. Còn điều kiện thứ hai thì bây giờ sao? Điều kiện thứ hai thì nó phải set được cái thị trường, là cho nó một cái setup tiếp là demand fail hoặc là supply fail thì nó sẽ vào. Và cái phản ứng ấy, cái phản ứng ở cái demand hoặc là supply này là phải rõ ràng, là phải kiểu clear ấy. Chứ còn nếu mà không rõ ràng hoặc là nhiễu thì nó sẽ không trade. Là anh em đợi 15 phút, đúng không? Là mới được điều kiện đầu tiên. Và đợi tiếp, nếu mà nó không đạt được điều kiện thứ hai ấy, thì nó sẽ không sell nữa. Nó sẽ không sell. Nó tiếp tục nó sẽ không sell và nó sẽ tiếp tục đợi. Là cái lúc ấy nó chỉ có đợi thôi nhá. Là nó sẽ không cực kỳ kiên nhẫn, đúng không? Nó sẽ cực kỳ kiên nhẫn. Và nó đợi phải đúng đẹp của nó thì nó mới vào. Rõ ràng từ đầu nó nói luôn là đúng đẹp của nó thì nó mới vào. Còn dù có phản ứng mà phản ứng xấu với nó nhá, chứ có thể là đẹp với cả người khác nhưng mà xấu với bản thân nó. Hoặc là kiểu anh em có một cái checklist, đúng không? Là khi mà thấy xấu quá thì thôi bỏ, dù ý tưởng là sell nhưng mà cũng bỏ. Giá đến đây đợi như thế rồi, đợi bao lâu rồi, đợi vài tiếng để giá lên cái POI này, mấy ngày lên cái POI rồi, nhưng mà nó không đủ đẹp thì thôi cũng bỏ, cũng sẽ không sell xuống.
Đấy. Ok, thì bây giờ giá sẽ phản ứng ở cái demand, nó sẽ phản ứng ở cái demand này, thì bắt đầu nó sẽ đợi tiếp khi mà đến điều kiện thứ hai, điều kiện thứ ba là khi mà nó bắt đầu enter vào cái trade nhá. Ok, anh cho chạy em à. Failed, so I see the supply could possibly be in control. I'm not going to go, all right, sweet, I'm going to trade off these wicks. I need to wait now to see if we actually get a reaction. Okay, we've completed our chart. Cool. Now this demand a reaction. Boom. That's the kind of reaction I'm talking about, right? Like we've had a clear reaction. Now we want to see it fail to create a high, and whatever takes this reaction out, we're going to look to play. Okay, so there we have a little sweep, taking out this previous high. Now it's just a case of does the reaction fail? Cool. So the reaction fails here. So you've taken this level out. So now we track back and go, right, well, what happened? Well, this was the reaction. If this was going to follow through, this demand should have taken out this high, right? Because we should have expected to see this. We didn't. Therefore, supply has now stepped into the market. Essentially, what we're witnessing this as is money has changed hands from buying to selling, so sellers are starting to take control. We're at higher prices in this current leg. We've got lots of levels to target, built with our higher time narrative. We're still following that M15 EF, if you like, albeit this has somewhat gone bullish on the M15, but that narrative is still, and that's what I mean as a trader. Like you have to, if you've got that narrative and you've got that idea, right, you've got to back it. If someone in Discord is telling you it's wrong, you got to ignore it, man. Like if this is something you're happy to take and risk capital on, then you've got to do it. All I would say is ensure that you've actually thoroughly tested this edge, this plan. I can sit here and show you this week in, week out for 52 weeks a year, right? But if you don't actually put your kind of twist on it and understand it in your head, you're not going to ever be able to progress because you're going to be too focused on what Albert does it or Brad does it, or Brian does it, or Sam does it. So I have to do it the same. You don't. Like, you need to make it your own. Okay. Dừng em dịch đó. Alo. Ok. Thì như cái lúc đầu đúng không? Như cái lúc đầu nó nói đúng không? Là nó sẽ phải đợi phản ứng một cách kiểu rõ ràng ấy, kiểu rõ ràng nhất với nó. Thì khi mà giá chạm vào cái demand ở bên dưới thì có cho lên là cái phản ứng cái cây bật lên mạnh thì liếm một chút cái ở cái đỉnh của cái cây mà vừa đẩy xuống. Thì nếu mà con sóng này ấy, con sóng mà một này hoặc con tham phim nhỏ này, nếu mà nó tiếp tục đi lên thì khi mà chạm vào cái demand của con sóng đẩy, của con sóng impulse ấy, thì nó sẽ phải tiếp tục, nó sẽ phải tạo thêm một cái đỉnh cao hơn. Nhưng mà khi mà nó chạm vào cái demand này mà nó lại bị phá ngược lại thì chứng tỏ sao? Chứng tỏ là cái supply ở bên trên kia nó đã kiểm soát thị trường bây giờ, và cái demand dưới nó đã bị thất bại, đúng không? Là kiểu thất bại để tạo thêm một cái đỉnh cao hơn và một cái đáy cao hơn. Thì ngay lúc này thì nó đã mường tượng được là cái supply ở bên trên kia nó đã có những cái đơn đặt hàng lớn, có những cái người sell bắt đầu ở trên thị trường, bắt đầu người sell nó sẽ nhập cuộc rồi, nó kiểu nhập cuộc rồi. Thì khi mà anh em xem những cái recap hay là những cái setup của thằng Albert này thì anh em phải backtest để mà nó cho anh em một cái ý tưởng ở trong đầu của mình ấy, trong cái suy nghĩ của mình ấy, là phải có một cái ý tưởng trade rồi là mình xem những cái recap của thằng Albert này thì để mình hiểu thêm về cái phương pháp này thôi, chứ không thể nào mà kiểu như là lấy một cái bài văn, thằng này nó viết ra một cái bài văn mẫu rồi là anh em dùng cái bài văn mẫu ấy mà để mà viết cả đời được trade của mình cả. Là trong đầu anh em mình cũng phải suy nghĩ là cái mường tượng được cái ý tưởng trade của mình, ý tưởng trade riêng của mình ấy, chứ không phải là chỉ dựa vào những cái setup của thằng này. Tại vì nó có thể đưa cho anh em những cái recap, những cái phương pháp, nhưng mà nếu mà anh em không backtest mà không hiểu về phương pháp thì nó cũng không áp dụng được. Đó, kiểu như là áp dụng máy móc ấy thì anh em cũng oảng thôi. Đấy, là anh em phải backtest và hiểu được phương pháp thì trade mới ok, chứ còn nếu mà máy móc thì cũng ăn tát. Nó nói luôn là slap in your face, là ăn tát luôn ấy.
là sẽ bị thị trường vào luôn. Ok anh em, tôi chạy em à. How we're left with this, right? It's like, well, what do we trade from? Now you've got this kind of like little range. Obviously, I mentioned before, you'd like to see liquidity taken if you're going to play a decisional. Now, the extreme here has already had a mitigation, and then you've got this buy to sell, which these have tapped into. Now, obviously, these are equal, right? So we could see these swept. So depending on where my stop loss is, I might want to play something here. I might want to basically play the sweep as my entry, but realistically, I'd be happy to play this level here. And just as long as my stop can cover these highs, I should be fine, right? So if we go here, if we play it at the open. So 1.5 covers that high bang on. You know, if you want to give it a little bit of breathing room, you can either go to the EQ and risk not getting tagged, or you can go to the open and just give it 0.5. Like I've said many times, 2 pips tends to keep you in almost every valid trade on EU. Like, it reduces your RR a little bit, but just remember where we've previously been on our journeys. 2 pips is unheard of. Like, you're changing a market, basically $1 trillion market with 2 pips. Like, that's precision. So don't feel like, oh my God, 2 pips is huge, I should be in the 1 pip gang or the 1.5 pip gang. It's more, it's better for you to be in the trade with a safer stop loss and stay in the trade than try and get a little bit cocky and brave and get humbled and then you miss the trade, right? Because that stuff plays with your head, and over a long period of time, it messes with you. I found 2 pips to kind of keep you in anything that's going to work. Like, if it's generally a crap trade, then it doesn't matter how big your stop is, unless you just go no stop, which I don't advise ever, right? So this is our trade setup, okay? So we've had our mitigation. Thì cái khung này ấy, thì nó cũng phải đọc nến đúng không? Thứ nhất là đọc nến, thứ hai là nó đã có thấy cái sự mà supply demand fail rồi, và bắt đầu supply nó kiểm soát cái thị trường ở trên cái chart của con EU này. Thì ở đây nó nhìn thấy là cái OP cái OP ấy mà bắt đầu của con sóng giảm là tiếp tục, không phải bắt đầu mà là tiếp tục của con sóng giảm ấy, là cái con sóng giảm được hình thành ấy, thì nó có cái OB nho nhỏ kìa, là cái dâu ấy. Thì anh em nào muốn trade thì tại vì cái OB đấy thì lại là các đỉnh cao bằng nhau. Các đỉnh cao bằng nhau thì sẽ liên quan đến cái thanh khoản, là thị trường rất có thể là nó sẽ phải lại liếm lại thanh khoản, hoặc là nó không liếm thì không ai biết được cả. Nhưng mà nó sẽ để cái stop loss của nó trên cái chỗ mà đỉnh, trên cái chỗ mà mấy cái đỉnh bằng nhau kìa, thì nó vào setup thì là nếu mà cover được cái nếu mà bao được cái đỉnh ở giữa thì là 1,5 pip. Thì nó nói về cái setup của nó thì không bao giờ nó để cái stop loss của nó dưới 2 pip cả. Nó nói luôn từ những cái video lần trước, hoặc là những cái recap hay là những cái phương pháp của nó, thì lúc nào vào con nào nó cũng để SL là trên 2. Với nó 2 pip SL ấy, thì là quá là kiểu tốt rồi ấy. Kiểu không thể nào mà an toàn hơn, là mà mình có thể để stop loss là 1 pip hoặc là 1,5 pip. Thì 2 pip SL với nó ấy, thì là nó có thể vả được thị trường rồi. Còn mình không cần phải bóp SL, nó bé quá. Mình không phải kiểu tham gia vào kiểu các băng đảng, như kiểu là băng đảng 1 pip SL hay là băng đảng 1,5 pip SL đấy. 2 pip với nó là khít, là nó cảm thấy là khít rồi, là ok để mà trade rồi, là có thể lãi vãi đái rồi đấy. Là cứ để SL 2 pip cho tất cả các trade của nó là thấp nhất là SL 2 pip. Ok anh, là bây giờ nó vào nhá. Bây giờ nó vào nhá. Changing character with our demand here to supply flip, right? So now we're just waiting for, can we get the entry? Here's Granny Smash, right? Granny Smash comes in. We're going to zoom out quickly and go, right, what are we targeting again? Well, realistically, our target should be this. This is the demand that we're looking for. Of course, you need to be mindful of the
Thôi anh ơi, lại mạng này làm sao rồi? I do feel like price should come here, but realistically, Thôi anh cho chạy cái này nó cũng không ảnh hưởng mấy đâu. Tại vì if cái you're TP following của nó this, what you perceive to be happening on a daily perspective, and you think price is coming down here, and on the 4 hour, and you believe these just going to become liquidity, and likely this do it the same. You don't. Like, you need to make it your own. Okay, so liquidity taken. I might want to go here. We play it at the open. So 1.5 covers that high, bang on. You know, valid, huge. I should for a long period of time. It messed. Okay, so we've had here to support we're looking for. Of course, you need to be mindful of these areas. You do have these delta buys acting as a demand, and obviously these wicks. But ultimately, I do feel like price should come here. But realistically, right, if you're following this, what you perceive to be happening on a daily perspective, and you think price is coming down here, and on the 4 hour, and you believe these 4 hour supply is going to hold, then this is just going to become liquidity, and likely this is going to run to these levels down here, right? So, but again, I'm not going to lie, 15-hour trade is ridiculous. Like, that's my month done. Like, I'm risking 1% now. I catch that, I'm done. See you next month. Like, that's literally how I'm going with it. All right, I might come back and take my personal here and there, but I don't put any. Thì như cái kiểu sáp của nó, đúng không? Là cái ý tưởng của nó, đúng không? Ý tưởng của nó là ok, khung vào khung H4, anh vào lại khung H4 này. Anh quay lại khung H4 của nó đi. Ok, thì anh em thấy đúng không? Là có thể ở khung H4 thì là giá sẽ phải tháp lại cái PY ở bên dưới cơ. Thì nó mới có thể bật lên được. Tại vì có thể mà xác suất, đúng không? Có thể là xác suất ở đấy là sẽ tháp lên được. Giá sẽ phải chạm vào cái PY của H4 rồi là nó mới tăng lên được. Hoặc là anh vào lại khung D đi. Đây là PY của H4 nhá. Vào khung D. Vào khung D của nó. Ok, đây vẫn H4. Đây là khung D của nó. Thì khung D của nó thì nó bảo là rất có thể là giá sẽ phải chạm đến cái PY D cơ. D của khung D1 cơ, hoặc là nó có thể lùng được qua cái PY ở bên dưới luôn. Nhưng mà nó khi mà nó enter vào trade ấy, thì là cái trade này nó được 15R rồi. Và 15R thì sao? 15R là đến cả mẹ nó cũng làm như thế luôn. Là mẹ hàng ngày này nó cũng làm như thế luôn. Và 15R là nó quá đủ, vì lúc đầu nó chỉ nó chỉ có nói cho anh em là nó target là 10% một tháng, mà một cái trade này nó đánh risk là 1%. Mà nếu mà TP, ok, nếu mà bây giờ trade này nó thành công, nó mà TP là đến cái demand của M15 rồi, là nó được 15R rồi, thì là nó đủ cái chỉ tiêu hàng tháng rồi, là nó chỉ cần một trade này rồi, và cả một tháng này nó nghỉ, tháng sau nó quay lại, thế thôi. Nó cũng không cần phải kiểu tham lam quá, không phải kiểu tham lam mà hold đến H4 hoặc là phá khung D, hoặc là hold dài hơn. Với nó cái trade này, nếu mà đến TP ở dưới cái demand 15 phút 15 phút ở bên dưới, thì là nó đã đủ target trong cho cái tháng này rồi. Và tí quay lại cái khung 15 phút thì trước cái demand của cái 15 phút này, thì nó lại có một cái demand nữa. Tại vì rất có thể giá nó không quay lại, nó liếm, rất có thể là giá nó sẽ không đi xuống hẳn để nó liếm thanh khoản của cái con sóng 15 phút này, mà mình vẫn phải để ý ở cái demand mà tạo lên cái con sóng, cái demand mà impulse của con sóng đẩy này, thì mình sẽ phải để ý ở đấy là bây giờ nó sẽ up rồi, đúng không? Nó sẽ để một cái chuỗi cảnh báo ở cái đấy, và nó sẽ xem phản ứng xem là nó có thủng được không, hoặc là nó sẽ chốt lãi từng phần, hoặc là nó sẽ vẫn để cái TP ở đây. Vì
Vì rõ ràng là cái trade này là 15 giờ đúng không, là đã đủ cái chỉ tiêu hàng tháng của nó rồi đúng không, nó rất thoải mái thôi, là nó chỉ hold đến đây thôi, là nó nghỉ đi vào đấy đi chơi rồi. Ok anh cho nó chạy em mà nó nói gì tiếp mà. Is ridiculous. Like, that's my month done. Like, I'm risking 1% now. I catch that, I'm done. See you next month. Like, that's literally how I'm going with it. All right, I might come back and trade my personal here and there, but I don't put any pressure on that. I'm earning a good wage from FTMO, and that's all that matters to me. The next part is enjoying my life, the freedom that I've worked hard to create, and obviously other business ventures and things that we're working on, right? So this right here now is just about, do we get tagged? So let me move this over. Oh mate, that is wham. Right, cool. So bosh, right? I got tagged in. If you played the EQ of that, you'd have been cool. So let's see what happens. See there, we get our little sweep. So we just take out those equal highs that I mentioned. So you could have played your entry basically at the equal highs and had a better feel. So you could have done something like this, like you could have gone, oh, I think, you know, them highs are going to get swept for sure. Ok I'm going to do that. dừng The như đoạn problem này with hay that này is nghe. if it didn't get swept. Đoạn này hay này. Thì có phải là lúc đầu nó sẽ entry ở cái full của cái OB mà nó làm cho cái demand fail đúng không? Là cái supply ấy, thắng được cái demand bên dưới. Thì ở cái trade này thì anh em thấy là giá nó chạm vào đúng không? Nó cắn vào của thằng này và giá nó vẫn phải lên, nó liếm hai cái thanh khoản của cái supply đấy. Thì nó cho anh em một cái trick, một cái kiểu máy móc ấy, là thay vì anh em đặt sell limit ở cái full của cái OB đấy, anh em để con mã ở bên trên của cái supply luôn, là kiểu trên tí để là, thì vì thường giá hay liếm thanh khoản mà, thì để con mã để lên trên một tí. Đấy, để lên trên một tí rồi của cái OB đấy, thì có thể miss hoặc là có thể ăn RR cao hơn, đấy là tùy thuộc vào anh em thôi, nhưng mà giá thường nó phải liếm thanh khoản rồi nó bắt đầu nó chạy. Ok, đoạn này là anh em hiểu không? Có ông nào không hiểu thì chat lên nhá, chứ không thì em sẽ dịch tiếp. It traded just to there, you missed the trade, right? So I'd rather get in, experience a couple of minutes of drawdown, and then be like, cool, whatever happens now, it doesn't matter, right? If you're not in yet, this is a sweep. Price may well come back for the sweep. So there's a possible re-entry or a possible chance that you could load up on trades if you wanted to. It might not come back for it, right? I think it just misses the bottom of it. So yeah, you wouldn't have got tagged, which would have been frustrating. And obviously this is a good example here. You might have been waiting for this and you see here these are equal, but price starts to hold off these and we start to take out this takes out that high slightly, and then price just starts to run off these levels. So again, going back to this, it's not always the best to just assume it's got to sweep. Yes, it, you know, increases the RR and whatnot, but it doesn't have to, because if you'd done that here, you wouldn't have got tagged. Okay, so now you're in the trade. Now it's just about letting it do its thing, managing it accordingly, whether you take off risk at 1 to 4, whether you go break even after a 1 minute boss, whether you just let full margin run and you're cool with it. That's all down to you, right? When we start to come into these levels here, so we come into this M15, all right, you've got two choices, right? At this point, we're running 1 to 9, which again, not to be sniffed at, that's huge, right? You can hedge if you want, if you're not sure, because obviously we have gone bullish. You can go, right, well, you know, have I got an opportunity here to take a long? You get this reaction here to your supply, your change in character. These are all trade below one another, so your change in character is going to be up here, up, down. Obviously the reaction has now failed, but we haven't had a shock yet. There's your change in character. Make this a bit bigger. Ok, dừng cái đoạn này để em dịch ra.
thì cái TP của nó lúc đầu đúng không, cái TP đúng không, cái chỗ nơi mà take profit thì nó sẽ để là ở bên dưới cơ, là 15R cơ. Thì tại vì trước cái OP đấy, trước cái OP đấy lại có một cái demand của M5. Thì đến đây anh em sẽ có hai lựa chọn đúng không, một là hút 1R, xong còn lại thì để lại SL entry, hoặc là anh em quản lý cái lệnh của mình đúng không. Thì đến cái demand này thì nó thấy là bắt đầu có cái sự có cái chop ấy, có cái chop của nó ấy. Rồi là khi mà giá, rồi là nó có cái supply, có phản ứng ở cái supply, mà nếu mà vào một cái đỉnh ở bên trên đấy, thì nếu mà phá được cái đỉnh đấy thì khả năng là thằng này nó sẽ nó chưa nói nhá, nhưng mà khả năng theo em thì là nó sẽ đóng con mẹ cái trade này luôn, và nó lỡ ngớ nó lại bài ngược lại lên trên luôn kia luôn. Vì con sóng của giảm này là bắt đầu hình thành con sóng tăng rồi, là nó tại vì nó bán ở trong xu hướng đang chuyển thành xu hướng tăng đúng không, thì nó sẽ đóng cái chòe luôn, và nó sẽ kiếm một lệnh buy lên, buy lên trên lại lên trên kia luôn đấy. Ok là nó chưa nói nhá, thì em này thì em nghĩ vậy thôi, là nó sẽ buy ngược lại lên trên. To cut the low, this to cut the high, what caused it? Essentially this, I would also be looking at this wick, and this one here takes out liquidity. So you could say this might be the play, as opposed to playing up here. Obviously, if this holds and gives you a reaction, you could play the reaction. You could stick a limit on this guy right here if you're playing the sweep. Bearing in mind you're still in short, even if you took off 80% and let some run in case this long doesn't work out or you get it wrong here, that's completely fine. Obviously you could already be in this trade depending on how you played it. It's not going to tag me because it hates me. Right, so we didn't get tagged. Okay, why didn't I get tagged? And to be honest, I wouldn't have played that. The flip happens down here, pulls back. I would still have played this. This took out liquidity. This didn't. I wouldn't be confident playing that. Obviously, if I've missed that, I've missed that. It's fine. Personally, now I'd probably be taking that limit off. I don't think I'd be holding on to it still. Let's see what happens. I'm curious to see if this level does. Là ok, từ bây giờ đoạn này em thấy chưa, em dịch chưa, là khi mà nó thấy cái con sóng nhỏ đúng không, khi mà nó thấy con sóng nhỏ đã bắt đầu hình thành trend tăng rồi thì là nó đóng nhá. Nó đoạn đấy cũng hơi dần, nhưng mà em cũng chưa biết là nó đóng hay không, là con lệnh sell kia nó đóng hay không, nhưng mà nó sẽ vào một limit buy một cái lệnh ở bên dưới, nhưng mà nó không được chạm vào, nó không được lên thuyền. Thì không được lên thuyền thì nó cảm thấy là không an tâm ấy, nó thấy không an tâm thì là nó tháo cái gỡ cái lệnh buy của nó đi, nó sẽ không vào buy limit nữa vì nó không được lên thuyền rồi. Ok, còn lệnh sell của nó thì em không nghe rõ, lúc đấy không nghe rõ, nhưng mà em nghĩ là nó cũng tháo rồi. Ok, anh cho chạy mà. Right, so that's that, right? So then after that, okay, if you was in long for any reason, right, and then you start to witness this, which if we go on the 15-minute, right, realistically you'd be looking at this 15-minute supply for the longs, maybe to pull or to take some partials. But when you start to see price sort of stop like this, right, and it's coming to, I believe it's coming to this. Right here, so we've seen this reaction, we've taken out this liquidity, and then if we start to see a 1M chock, right, change of character, which we do, you can then go, right, we're realigning with supply, like supply is still in control, so we can look to take shorts again if we want to. You can kind of load up on shorts. This is quite a corrective push.
This is pretty aggressive once it gets going. Overall, with our narrative that we've built, we're pretty confident that we're going to see price, you know, come back down to these demand levels or potentially even to that daily. So up here, you can look for shorts. Now, there's no real flip here. Okay, this is more just a change in character play, and one that I probably wouldn't play unless I was already long. If I was long, if I'd managed to get in this, then maybe I would just take this and I'd probably play it off of that. That's the sweep, essentially the FU. You know, yeah, I'd happily play that. If I was already in the trade, or I'd take him for the day. I'd want to ok, dừng đoạn này em dịch I rồi. have to move this up a little bit to give me 2 pips. I don't go above 2 pips. Thì cái lúc đầu đúng không, là ok. Bước thứ hai là nó có limit buy một cái một sóng đúng không, nó vào limit buy một lệnh nhưng mà không được lên thuyền. Khi mà nó quay lại cái khung 5 phút hoặc khung 15 phút thì nó lại thấy một cái supply của khung 15 phút và nó có cái phản ứng không, phản ứng rút đâu kìa. Thì với nó nhá, thì cái này cũng không thuộc dạng là một cái setup khá là đẹp, không phải là một cái setup khá là đẹp, nhưng mà nó sẽ cái này nó chưa hẳn với nó nhá, với nó thì chưa hẳn là vùng flip, nhưng mà có sự phá vỡ, và có thay đổi đúng không, thay đổi trend, có chót ấy, thì nó sẽ limit đâu, nó limit ở cái chỗ dâu của M1 này. Tại vì nó giải thích là khi mà phản ứng mạnh nhảy ấy thì cái supply ở bên trên nó đang mà có sự phá vỡ rồi nhá, thì cái supply bên trên nó vẫn tiếp tục nó quản thị trường, nó tiếp tục nó control ấy, nó tiếp tục nó quản thị trường đúng không, thì ở đây nó đủ điều kiện để mà nó vào một lệnh sell nữa. Nếu mà cái lệnh buy của nó ở bên dưới mà được lên đò thì tới đây nó cũng chốt, nó sẽ chốt cái lệnh buy của này. Còn nó không, hoặc là em không nghe rõ được cái lệnh sell đầu tiên của nó sẽ làm gì, nhưng mà nếu mà ở đây thì nó nhá, thì nó sẽ vào một lệnh sell tiếp, nó sẽ vào một lệnh sell ở cái chỗ ở cái chỗ supply này, nó sẽ vào tiếp một lệnh sell tiếp. Ok rồi, để xem giá anh. So I just move the entry and risk not getting that tag essentially, but I want the 2 pips above the high. So you could then play this. Oh, that is filth. Did it even tag? No, that's nasty. So again, you know, that's me basically been a knobhead. Like, for the sake of just getting in here and maybe going like that, I'm like, no, I'd rather miss it. So it's a great example there of, you know, don't be a dick. Like, if it's 2.2 pips, rather than going, oh no, I have to have 2, right? I mean, I would have got tagged there, maybe I put it wrong, but regardless, right, you just don't need to just get in the trade. Like, you imagine how you feel, right? You've done that analysis, solid, and then you don't get tagged and it just dies. You're going to feel like a knob. So, you know, just bear that in mind as well. But this is a valid trade to take. Like I say, for me, with my setups, there's no real flip there. So I would rather only play this if I took this long and I was simply hedging short, or if I was in this short and I was just trying to load up on my bias. But again, you know, you don't have to play that, but the logic is still the same. We're seeing supply and control. Demand is failing. Demand is held here essentially to build more liquidity. It's built this liquidity here and this liquidity here. Supply then gains control by changing character, taking out more demand, and then likely now this will just melt off. And that's the kind of trade you want to be in. Obviously, you get your instant reaction, and price just, you know, dies a death. And that's one day. Like, that's London and New York session, and you've just followed. You know, you don't even need to take both. You could have just took one.
So again, you know, that's fine. And then here we come into these buy to sell wicks. It's quite a big area. Let's see if we get any kind of re-entry. Ok, đừng nghe em tịch chưa? Thì cái trade thứ hai ấy, cái trade thứ hai sell của nó ấy, thì cũng giống như cái trade đầu tiên thôi, là supply fail, demand fail, rồi supply control market, rồi là nó limit. Nhưng mà cái trade thứ hai của nó không được tháp, nó không được lên đỏ. Cái trade thứ hai của nó thì lại không được lên đỏ, thì nó cũng hiểu những cái cảm giác mà như kiểu mình đặt mà miss 1-2 lệnh nhé, miss 1-2 point rồi là không được lên đỏ, thì nó cũng bảo luôn là don't be a dick. Thì cái này dịch ra thì là bạn không nên trở thành một cái đuôi bầu, phải không? Là đấy, thì vẫn thoải mái thôi, là thoải mái thôi, là không được lên đò, dù nó đi đúng hướng nhưng mà nó không cho lên đò thì thôi. Thì mình sẽ tiếp tục kiếm một lệnh khác. Thì cái này là chỉ trong vòng một ngày thôi, chỉ trong vòng một ngày, là bắt đầu từ phiên Âu, phiên Âu ấy, tới phiên Mỹ, thì nó đã kiếm được 2 lệnh sell rồi, 2 lệnh sell và 1 lệnh buy rồi, là nó đã đủ cái target của nó rồi. Ok, thế bây giờ thì sao? Bây giờ thì giá bắt đầu tiếp tục phá xuống và để lại một cái OB, đúng không? Một cái OB to. Thì bây giờ nó lại, nếu mà ai chưa vào sell, ai chưa vào, đúng không? Ai chưa có một lệnh nào không? Thì lại tiếp tục cái setup của nó, đúng như cái setup của nó là supply fail, hoặc là demand fail, hoặc là đúng như cái checklist của nó, thì nó lại tiếp tục vào. Có nghĩa là thị trường nó cho nó cơ hội thì nó lại tiếp tục vào. Nhưng mà nó cũng nói rõ luôn là một tháng nó chỉ có target là 10% của FTMO thôi, là nó sẽ nghỉ, và tháng sau nó quay lại nó trade. Thế thôi, là một ngày nó xong 10% thì là nó nghỉ luôn, hoặc là 2 ngày nó đăng, 2 ngày nó xong cái target đấy thì nó nghỉ. Đến bao giờ mà nó đủ target đấy thì là nó nghỉ, nó không trade nữa. Rồi là nó dành thời gian như lúc đầu video ấy, là nó dành thời gian cho cuộc sống, cho bản thân nó, cho gia đình. Thế thôi. Anh cho chạy mà. Entry. Let's play this on. They all trade at the same high, so no, not really anything for me. Probably just go without. Oh, okay. Take the high. Take the high. Just take it. Go up, up, up. Oh man, it's getting late now. I won't be trading this. No, I won't be trading that. And then we wait to see what happens, and then we all know what happens eventually. You know, price dies off. So either of those two trades you would have been pretty sweet in. And obviously they both reached the destination that we originally wanted, which was the M15 level. You know, that one sort of talking 1 to 15, that's moved, it was a 2-pip stop. So 1 to 16, this one like a 1 to 10, you know, just following the same concepts. Like, you know, it's literally the same thing. And I know some of you might be like, oh mate, you know, it's boring, but that's kind of trading. Like it kind of is boring. It like you're following the same approach over and over again, but it's making you a living, right? And whether it's a side hustle, whether it is a living, but that same approach, allowing the probabilities to play out of that approach, it doesn't matter if you take a hit. Like I'd be lying if I said to you these won't lose, because that's bullshit. They lose, but you don't even need more than you don't even need a 40% strike rate to be profitable. If you're letting these trades play out and you're following the probabilities over and over again, you don't need a massive strike rate. One win takes all the losses out of the equation. Any DD you're in is gone, right? As long as you've got good risk management, you're not being an idiot, you're not taking a stop loss off, you're not over risking, you're not taking 50 million trades. You know, I see it a lot still, it's getting better, but in amongst this, there might have been like 20 trades posted in the EU chat. For me, there's one good trade there, it's that. Just wait for the one good trade. Like you'll know when it's good because it hits you in the face. Look how clean that entry is compared to some of the entries that you might look at, right? Like, you know, I missed this long here. It did everything I wanted. Maybe I didn't play the right level, but for me, I wanted to play what swept. You could say, well, if you just played that whole candle, you'd have been in. And yeah, I would have. But in the moment, I chose the wick.
You know, I want to see a sell to buy, and that's just a buy candle. So I played the wick because it was a little FU. And that occasion, price missed me by a pip or so. Whatever, like, it's part of it. You made a decision in the moment. You got to deal with it. So yeah, you know, I hope that's insightful again. I believe a lot of you took that. I'll be honest, I wasn't around much on Friday in the Discord. So if you've all taken that trade and you're like, huh, boring, keep up, I apologize, but it was just a really clean example and I wanted to show it. I'm trying to show the cleanest ones possible, just so that you guys can obviously see it, you know, in action. When it's all messy, it's very hard sometimes to dissect without me drawing, looking like my child. Ok, từng đi em dịch chưa? You know, Dịch chưa? Thì cũng như lúc đầu cũng như là lúc đầu cái video ấy, thì nó bảo là mình phải đủ kiên nhẫn để mà nhìn thấy cái thị trường nó cho mình một cái setup đủ đẹp ấy. Thì cái setup đầu tiên cái sell đầu tiên nó quá là rõ ràng, nó quá là kiểu như không còn cái gì để không còn một cái lý do gì mà để mà nó không sell xuống ấy. Ok, thế còn cái lệnh buy mà nó buy lên thì tại vì nó muốn buy ở cái cây bán xuống để buy, thì là nó mới limit ở cái dâu nến. Còn nếu mà nó limit full của cái OB đấy thì là nó sẽ được lên đò. Với nó thì thoải mái, với nó đánh kiểu sell rồi buy rồi sell thì với nó thoải mái, mid trade thôi. Còn cái thứ hai, còn cái trade thứ hai sell của nó thì cũng với nó nhá, với nó thì là rõ ràng, thì một tháng nó chỉ cần trade 2 trade này là đã thừa đủ cái target mà nó đặt ra rồi, và nó sẽ nghỉ, nó không trade nữa, hoặc là nếu mà nó dành thời gian ra làm việc khác, hoặc là nếu mà nó có thời gian thì nó sẽ trade tiếp. Nhưng mà đây là đã đạt được cái mục tiêu mà ban đầu nó hướng tới là lãi 10% một tháng và đánh cho quỹ FGMO. Thì nó cũng muốn nói là khi mà trade thực chiến ấy, thì anh em phải thật sự kiên nhẫn, đợi đủ cái setup đẹp với bản thân mình ấy, chứ không phải là không phải là thằng Albert nói cho mình đây là setup đẹp, mà với cái trải nghiệm, với cái bản thân kinh nghiệm của mình thì thấy đây là một setup đẹp thì mình cứ vào. Và nếu mà những cái mà nó chia sẻ ấy, về từ công việc, về từ thu nhập, về từ cái về cái hành trình trade của nó mà giúp cho anh em, nó đã chia sẻ tất cả mọi thứ đúng không? Từ đầu đến cuối là nó làm về mechanic, rồi nó trade target của nó như thế nào để mà nó tới lãi như bây giờ. Thì tất cả những cái sự chia sẻ của nó ở trong cái video này mà không giúp cho anh em một cái kiểu một cái góc nhìn mới hoặc là một cái động lực để cho anh em trade thì thôi anh em cũng nghỉ con mẹ trade luôn. Đấy, nó nói luôn là thôi luôn. Nếu mà xem xong cái kiểu như là xem xong cái video này của nó ấy, mà anh em không có động lực để mà trade tiếp, rồi là để mà tạo ra một cái con đường đi riêng của anh em ấy, thì thôi anh em cũng tốt nhất cũng nghỉ con mẹ trade luôn đi. Đấy. Rồi nó nói tiếp với phần I'm sau going thì to chắc là continue to do these. Obviously, I am still moving this week, so bear with me in Discord. But you know, regardless, I'll get these videos out to you each week. I'm going to try and work out kind of a system for the podcast stuff and essentially the YouTube stuff, and what I'm going to do on there. If you guys have got any like questions or things that you want talking about more, please feel free to DM me or drop comments under this on the website. I'm happy to share more about my journey and things that have helped me in trading and whatnot, and I do plan to, you know, do that. I also want to try and ensure that I have stuff to talk about in these recaps, not just, oh look, recap serious. I want to try and give some value. Obviously new members are joining and some of them fast forward to the most recent content. But yeah, guys, like, you know, it's wicked to see all your growth, like how far you're all coming, and just ensure that you're actually reflecting and looking back on how far you've come, because it was something that I didn't do. I was hitting goals and things that I wanted to do, but I was never fully like giving myself that like
well done, pat on the back. I always believed you had to keep going, and you know, it burns you out, and eventually your mind's like, what are we even doing this for? Like, it's ridiculous. Which is why I have a much more sort of like systematical, simple approach, which I know many of you resonate with really well. It's the phantom approach. I know a lot of you try and say like the way Albie trades and whatnot. You know, we all trade the same. We just have different management perspectives, and some of us enter on the seconds, but it ultimately is the same. So yeah, man, just, you know, get the work in, because honestly, when it clicks, it clicks. Sorry, I'm currently fighting some kind of wasp in my room, and it's really trying to bust me up. Ok, dừng nghĩ cái này dừng nghĩ em giao dịch không? Nói chung là từ đầu đến cuối là nó chia sẻ tất cả mọi thứ mà nó về cái tại sao nó trade, tại sao nó bỏ công việc của nó mà nó đến với nghề trading, rồi là cái target của nó, rồi là cái mà nó hướng tới, thì nó đã chia sẻ tất tần tật ở trong cái video này rồi. Và nó cũng chỉ mong là cái này ấy giúp cho anh em có động lực để mà tiếp tục trên con đường trade. Rồi nếu mà ai có câu hỏi ấy, thì DM nó, nhắn tin trực tiếp với nó, hoặc là để lại bình luận ở trong cái này. Thì nó cũng nói luôn là ở trong cái group của nó thì tất cả mọi người trade giống nhau, chỉ khác nhau là cái phương pháp nhá, thì là đều là nhất quán, đúng không? Nó nói về là đều là nhất quán. Còn cái mà trade ấy, thì tùy vào mỗi người là cái cách quản lý rủi ro, quản lý lệnh, rồi là cái mục tiêu mà mọi người hướng tới là cái gì, thì nó cũng sẽ không, ví dụ như nó bây giờ nó trade là ok, đúng không? Là nó trade là vãi lồn đi, nó trade là bây giờ là master đi, nhưng mà nó sẽ không nhìn lại, nó sẽ kiểu nó sẽ không tự hào ấy, nó cảm thấy nó không tự hào vì những cái mà bây giờ nó đạt được, mà nó sẽ muốn là ok, trong tương lai thì nó sẽ muốn là đi tiếp là kiểu phát triển hơn đấy, phát triển hơn về cái trade của nó, và kiểu kiếm nhiều tiền hơn đấy. Nói thật ra thì cũng là kiếm kiểu thành công hơn, hoặc là kiếm nhiều tiền hơn đấy, thế thôi. Thì cũng như kiểu những anh em mới trade này, thì lúc đầu còn mông lung rồi là đéo biết cái giáo gì, thì cứ tập dần dần với cái backtest. Thì backtest giống như cái cách của nó nói ấy, là trade với tài khoản nhỏ thôi, rồi là bắt đầu anh em trade với tài khoản lớn, thì cũng sẽ kiểu quản lý như cái tài khoản nhỏ. Anh em dùng cái risk của tài khoản nhỏ như thế nào, là 1%, 0,5%, thì đánh tài khoản lớn cũng như thế. Và khi nào mà em trade ổn định rồi, ngon, thì đăng ký quỹ, hoặc là đăng ký quỹ như nó. Và target thì anh em chỉ cần hướng tới là ở trong trading thì anh em hướng tới là sẽ phải kiểu lãi đều đặn đấy, lãi đều đặn. Và cái mục tiêu lãi đều đặn là sao? Là như thằng Albert là 10% một tháng, với nó là đủ. Còn với anh em thì 20%, 30, 40%, thì anh em phải trade nhiều nó, hoặc là phải ở trên chart nhiều hơn nó. Nhưng với nó thì 10% là đủ rồi. Với nó ở bên Anh, và ví dụ như kiểu nó nói từ đầu ấy, là 10% là tài khoản FTMO là 100.000 pound, 100.000 bảng Anh, thì mỗi tháng là nó kiếm được khoảng tầm cơ 7.000 là con số kiểu lớn ấy, là con số kiểu lớn với cả nó ở bên Anh rồi. Tại vì cái công việc lúc đầu của nó ấy, thì nó cũng không kiếm được lấy tiền. Là nếu nó học xong mà nó ra làm thuê đấy, kiểu công việc từ 9 giờ 5 giờ ấy, là bên tụi Tây nó hay có cái công việc mà 9 giờ 5 giờ hoặc 5 giờ đến 9 giờ ấy, là những cái thằng mà làm văn phòng, hoặc là những cái thằng làm kiểu 5 giờ đến 9 giờ, 5 giờ 9 giờ là mấy ông đi bưng phở ấy, là mấy ông kiểu làm nhà hàng ấy, làm kiểu nhà hàng ấy, thì là 5 giờ đến 9 giờ. Còn những ông làm mà kiểu làm 9 giờ 5 giờ là những ông làm dân văn phòng, thì cũng không có kiếm được sau một tháng mà kiểu đi làm từ 2 đến 6, 9 giờ 5 giờ thì cũng không có kiếm được giống như thằng Ai. Mà thằng Ai bây giờ nó trade sao?
nó chỉ có tháng nó chỉ trade có 1-2 ngày đủ target rồi thì tháng sau quay lại. Rồi còn tại thời gian thì nó đi ăn chơi, dành thời gian cho bản thân nó. Đấy là cái tự do trong này. Thì nó sẽ đợt tới ấy, thì nó sẽ làm về những cái mà không thiên về recap nữa, là nó sẽ không có thiên về cái cách vào lệnh hoặc là TP hoặc là đặt stop loss. Tại vì những cái video của nó thì em có dịch lại rồi cho anh em rồi, những cái việc sắp đấy rồi, thì anh em cứ về thuộc và backtest lại. Còn nó sẽ làm về những cái gì, nó sẽ làm về những cái kiểu về tâm lý giao dịch của anh em, rồi những cái lợi nhuận ở bên ngoài, rồi kiểu tại sao lại đến trading kiểu cho cái freedom ấy. Tại vì nếu mà 100 ông đúng không, 100 ông đến mà hỏi là tại sao em lại chọn forex hoặc tại sao em lại chọn trading, thì chắc phải đến 99 ông bảo tôi chọn forex tại vì tiền, đúng không? Thì cũng không phải, mục đích cũng là vì tiền, nhưng mà cái như kiểu thằng Albert ấy, như kiểu thằng này thì mục đích của nó ấy, không chỉ về là vì tiền. Tại vì là hướng tới là cái kiểu sự tự do ấy, kiểu tự do trong tài chính, rồi là không hẳn là tự do trong tài chính, mà là kiểu tự do trong cái công việc ấy, hoặc là tự do trong cái cuộc sống của nó, là nó có thể đi đây đi đó mà nó vẫn kiếm được tiền, rồi là nó đi du lịch chẳng hạn thì nó vẫn có thể trade, hoặc là nó chỉ cần trade 1-2 hôm rồi là nguyên cả cái tháng nó nghỉ. Thế thôi. Thì lệnh cái video này thì nó cũng không nói về những cái setup như kiểu 3POI hoặc là cái low time frame structure, kiểu cấu trúc thị trường của time frame nhỏ. Nhưng mà cái video này thì nó lại nói về cái kiểu cái khía cạnh mà tại sao nó lại hướng tới trade ấy. Tại sao nó lại hướng tới kiểu trading mà ít người nhận ra. Như kiểu đến bản thân em ấy, mình bảo là tại sao mình thi thoảng hỏi bản thân là tại sao mình lại đến kiểu trade ấy, thì bạn bên trong mình bên ngoài bảo cái này nó nhàn, nhưng thực ra mình cũng thèm tiền bỏ mẹ chứ có phải là mình cũng đâu có nghĩ tới là sự tự do tự giết đéo rồi, đúng không? Mình cũng nghĩ là mẹ cái này vào đây mà kiếm tiền thôi chứ các ông. Thì cái này nó nói về, thì thằng này nó nói về một cái khía cạnh khác của tại sao lại chọn trading, tại sao lại không phải làm cái kia, và tại sao không phải làm cái này. Đấy, thì video này thì cũng hơi kiểu cũng không có những cái setup mà ảo ma lắm, nhưng mà nó lại cho mình cái cách nghĩ khác ấy về trading. Thế thôi. Ok, nói chung là cái setup này thì anh Tiến là cũng chỉ rồi, còn trong đây thì không có nói quá kiểu too deep về cái setup của nó, nhưng mà nó nói về những cái khía cạnh khác thì em thấy là cái này đáng để xem mà học. Còn anh em So yeah, nào I'll có catch you all in the week on the charts and whatnot. Again, if you're a leaker and you're watching this, just stop being a flid, mate, and just join. Like, you are probably watching this still confused. You're probably watching this unsure what's going on. thằng này nhá, thằng này thì ở bên Anh, nhưng mà nó lại dùng rất nhiều từ của từ Úc đó, là nó kiểu anh ấy, nên là mà nó lại nó tạp của anh với cả anh Úc, kiểu cái cách nói của nó khá hay, khá là cuốn, cái ngữ điệu của nó, cái accent của nó khá hay. Thì thấy rằng này khả năng là nó sẽ thành công lớn đấy, thằng này về sau thì sẽ thành công hơn. Theo em nghĩ về cái nói của nó thì khá khôn không, khá hay. Ok, anh em có câu hỏi nào thì cứ đặt ở đấy, xong rồi là ông Hoàng kìa đấy, sếp Hoàng đấy, sếp sẽ trả lời cho anh em. Ok cho anh em. Cái này thì không hay bằng mấy cái lệnh ảo ma của nó, đúng không? Nhưng mà
mà cũng